Tiêu Sách cả đêm không ngủ ngon giấc. Sau khi thảo luận xong với Khánh Nam Đế ở Hoàng Cung và chính thức trở về, Ưng Nhã nói với hắn rằng Hạ Vi Lương đã mang theo thương tích trở về Đại Lý Tự rồi. Cố kìm nén sự thôi thúc muốn đi thăm Hạ Vi Lương suốt cả đêm. Cuối cùng hắn cũng không thể kiềm chế được nữa. Vương gia, sao ngài lại đi thăm tên tặc tử đó chứ? Dù sao cũng là do bản vương giao cho hắn xét xử vụ án này. Hắn bị thương thì bản vương cũng nên đến thăm hỏi. Hắn đã về tới Đại Lý Tự rồi, chứng tỏ vết thương đó chỉ là ngoài da, không có gì đáng ngại đâu. Chính vì hắn bị thương mà vẫn đến Đại Lý Tự xử lý công vụ, nên mới chứng minh suy đoán hôm qua của ngươi là sai. Hắn thực sự muốn làm tốt chức tự thừa này, chứ không hề có ý định mượn cớ chấn thương để trốn tránh. Hành vi của tên tặc tử Hạ Vi Lương này rất kỳ lạ. Không có ai ở đây sao? Ngay khi hắn định bỏ đi tìm nơi khác, khi nghe thấy bên trong truyền ra tiếng cười khúc khích. Hu hu hu, tôi không chơi nữa đâu. Tôi thật sự không chơi nữa đâu. Tôi thua sạch cả quần đùi rồi. Hạ tự thừa thật là đỏ tay quá đi. Ván nào cũng bốc được đôi gâu cơ cả. Thường thôi mà, thường thôi. Trước đây ta còn từng bốc được cả đôi gâu cơ với Tứ Quý 2 nữa cơ. Hu hu hu, sao ván nào bài của tôi cũng nát bét thế này? Một quân hình cũng không có. Quân lớn nhất lại là con 10, còn có thiên lý nữa không hả? Do vận may thôi. Ván sau biết đâu lại tốt lên đấy. Trung tiền mau, ta là địa chủ. Nam Cung Ngựa 50 lạng, An Vương 50 lạng. Tiền trên người tôi hết sạch rồi. Để tôi về thư phòng tìm tùy tùng lấy thêm ít tiền. Mọi người đợi tôi chút nhé. Bên ngoài cửa, mặt của Ninh Tiêu Sách đã đen như nhọn nồi rồi. Hạ Vi Lương vậy mà lại mang theo vết thương đến Đại Lý Tự để đánh bạc. Đây chính là lý do hắn đến Đại Lý Tự đấy à? À, vương gia, sao ngài lại tới nữa rồi? Vương gia, hạ quan đang mang thương tích trên người, không tiện xuống giường hành lễ. Chắc ngài sẽ không phiền đâu nhỉ? Hoàng thúc, ta biết ngay là tên tặc tử này chẳng làm được việc gì tốt đẹp mà. Vương gia cũng thật là tự dưng lại rước bực vào người. Ba người các ngươi đang làm cái gì thế hả? Một vị đại lý tự khanh, một vị vương gia và một vị tự thừa. Ba người tụ tập lại một chỗ để đánh bạc. Đúng là hoang đường tột cùng. Vương gia, chúng ta chỉ là giải trí chút thôi mà. Hoàng thúc, hạ tự thừa bị thương nên tâm trạng cũng không được tốt. Chúng ta chỉ muốn làm cho huynh ấy vui vẻ hơn thôi, rồi vết thương cũng mau lành hơn. Sớm ngày xét xử xong vụ án của Dương Kiến Nghiệp, giải quyết dứt điểm một mối tâm bệnh của Hoàng thúc mà. Cho nên ý của ngươi là các ngươi đánh bài cũng là vì đang nghĩ cho bản vương sao? Đúng vậy đó vương gia. Không phải vương gia chỉ cho tôi thời hạn 7 ngày thôi sao? Tôi tất nhiên là muốn mau chóng khỏe lại rồi. Tâm trạng của tôi có tốt thì cơ thể mới nhanh hồi phục, mới có thể sớm ngày xét xử xong chứ. Hừ, lại kẻ sướng người họa. Ở sau lưng, hai tay Ninh Tiêu Sách đang bóp chặt lấy lọ thuốc kim sang định đem tặng cho Hạ Vi Lương. Xem ra hắn chẳng cần tới nó, chỉ cần đánh bài là khỏe re rồi. Các ngươi tự lo liệu lấy đi. Bản vương chỉ cho các ngươi thời hạn 7 ngày. Hiện tại chỉ còn lại 4 ngày. 4 ngày nữa nếu vụ án này vẫn chưa có kết quả, cả ba người các ngươi sẽ cùng chịu tội. Vâng ạ, cung tiễn Nhiếp Chính Vương. Hừ. Hasi, vương gia chắc chắn là đến để quan tâm Hạ Vi Lương rồi. Nhưng thấy Hạ Vi Lương đang chơi đùa vui vẻ, không cần đến sự quan tâm của ngài ấy, thế nên mới lùi thủi rời đi. Thấy cũng hơi tội nghiệp nhỉ. Tinh, phát hiện mục tiêu, Nhiếp Chính Vương Ninh Tiêu Sách. Hôm nay, chỉ số muốn tạo phản của Ninh Tiêu Sách là 0. Phát động nhiệm vụ, khiến Nhiếp Chính Vương trong vòng 4 ngày phải đến thăm ký chủ thêm một lần nữa. Và khi trở về phải có tâm trạng vui vẻ. Nhiệm vụ thành công, thưởng 100 tích phân. Nhiệm vụ thất bại, ngẫu nhiên phạt. Ở nơi đông người, thả liên tiếp 10 cái rắm vừa thối vừa to. Nhị cẩu, ngươi có thể làm một con người tử tế được không hả? Để một nam thần vạn người mê như ta phải thả rắm ở chốn đông người, thể diện của ta còn để đâu nữa? Chi bằng ngươi cho ta bay màu luôn đi. Thế nên cẩu xính phải nỗ lực hoàn thành nhiệm vụ đấy nhé. Cố lên, quyết chiến quyết thắng. Làm sao để Ninh Tiêu Sách quay lại đây thêm một lần nữa nhỉ? Bây giờ ta đuổi theo thì có còn kịp không đây? Nhiếp Chính Vương, vương gia ơi, ngài mau quay lại đi. Cứ gọi ngài ấy quay lại trước rồi tính sau. Còn vụ vui hay không vui thì nghĩ cách sau vậy. Cung lắm thì ta múa khỉ mua vui cho ngài ấy vậy. Mình bị ảo giác rồi sao? Ảo giác nghe thấy Hạ Vi Lương gọi mình quay lại ư? Hừ. Bắt sao hắn có thể gọi mình quay lại được chứ? Hắn còn mong mình đi thật nhanh để còn tiếp tục sát phạt ấy chứ. Hạ huynh, huynh muốn gọi vương gia quay lại sao? Để tôi đi gọi giúp huynh nhé. Chẳng lẽ Hạ huynh cũng có chút ý tứ với vương gia sao? Thế thì lại càng thú vị rồi đây. Đúng, ta có chuyện muốn nói với ngài ấy. Nam Cung đại nhân đi gọi giúp ta với nhé.
Vương gia, không. Ấy, chỉ thế này thôi à? Sao có thể theo đuổi được cực phẩm nhân gian như Hạ Vi Lương chứ? Công tử, mấy vị đại nhân kia đã gửi tới không ít nhân sâm và bào ngư. Có cần nấu một phần cho ngài tầm bổ không? Không cần đâu Lâm Môn. Ngươi có biết tiệm nào ở kinh thành chuyên thu mua những thứ này không? Không chỉ là đồ bổ, mà còn cả mấy cái bát ngọc đĩa ngọc này nữa. Dạ có thưa công tử, tốt quá rồi. Mang đi bán sạch cho ta. Nhớ kỹ là đừng để cho ai nhìn thấy đấy. Công tử, mấy thứ này ngài không ăn chút nào sao? Tất nhiên là không ăn rồi, ta có bị thương thật đâu. Ăn mấy thứ đại bổ này làm cái quái gì chứ? Đùa sao, ta đã phải mạo hiểm cả tính mạng để xét xử vụ án này, không kiếm chút thù lao thì sao mà cam lòng chứ? Sáng sớm hôm nay, Hạ Vi Lương vừa bước vào thư phòng, đã nhìn thấy trên bàn đặt một chiếc bình phỉ thúy. Đúng là đồ tốt thật. Bên trong toàn là những loại dược liệu vô cùng quý giá. Loại thuốc này người bình thường chắc chắn không dùng nổi rồi. Chẳng lẽ là do Nam Cung Ngự hay An Vương mang tới sao? An Vương và ta cũng không thân thiết lắm. Nam Cung Ngự thì có vẻ khả thi hơn. Chắc là muốn lấy lòng ta. Hy vọng lúc trời đấu địa chủ ta sẽ nương tay cho hắn đây mà. Đi tìm một cái lọ thủy tinh để đựng chỗ thuốc này đi. Cái bình phỉ thúy này trông cũng đáng giá đấy. Mang đi bán luôn đi. Thật sự cần thiết phải đem bán cả chiếc bình phỉ thúy này luôn sao? Hạ huynh à, tối hôm qua tôi đã nghiên cứu chiến thuật suốt cả đêm. Hôm nay nhất định tôi sẽ hạ gục huynh đến mức không còn manh giáp. Cảm ơn ngài nhiều nhé Nam Cung đại nhân. Cảm ơn tôi vì cái gì chứ? Cảm ơn vì tôi đã nghiên cứu chiến thuật sao? Trời ạ, Hạ huynh nghĩ rằng dù tôi có nghiên cứu chiến thuật thì cũng chỉ là đem tiền dâng tận tay cho huynh ấy thôi sao? Tôi không phục đâu, khỏi cần cảm ơn. Chúng ta đợi An Vương đến, tôi sẽ cho huynh biết thế nào là lễ hội. Hạ Tự Thừa, hôm nay chúng ta có chơi bạc nữa không? Phụ hoàng và mẫu hậu vừa mắng ta một trận lôi đình, bảo nếu ta còn chơi nữa sẽ bị cấm túc 1 tháng liền. Hôm nay không đánh bạc ở đại lý tự nữa là tốt rồi. Hạ Tự Thừa, ngươi có chắc là Nhiếp Chính Vương sẽ không phát hiện ra không đấy? Chắc chắn mà, bên ngoài có người của tôi canh gác rồi. Nhiếp Chính Vương mà đến, chúng ta cứ giả vờ xét xử là được. An Vương điện hạ, ngài thấy hạ quan nên làm thế nào để xét xử Dương Kiến Nghiệp đây? Hạ Tự Thừa, không phải người vẫn đang thẩm vấn sao? Ha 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 ha. Mọi người đang cười cái gì thế? Cười Nam Cung đại nhân hôm nay đỏ tay quá đấy mà. Đây đâu chỉ là vận may chứ. Rõ ràng là do kỹ thuật của bản quan siêu đẳng đấy chứ. Thời gian trôi qua thật nhanh, trước mắt đã đến ngày áp chót của thời hạn xét xử vụ án. Công khai xét xử Dương Kiến Nghiệp tại thao trường Dương Sơn. Vé ngồi giá từ 10 lạng. Hàng ghế đầu tiên 50 lạng bạc. Hàng thứ hai 40 lạng. Cứ thế mà tính tới. Lạ lẫm thật đấy, cho tôi mua một vé. Tôi cũng mua nữa. Việc này vô cùng mới mẻ và thú vị, thu hút đông đảo phú thương, bách tính và các hoàng thất tông thần lũ lượt kéo đến tham gia. Vé xem nhanh chóng được bán sạch, quả là một vé cũng khó tìm. Đúng lúc này, mọi người phát hiện ra có một người đội mũ sụp che khuất mặt, đang đứng phe vé ở ngay trước cổng đại lý tự. Người này giao bán những tấm vé ở vị trí đẹp với giá gấp đôi giá gốc, thế mà mọi người vẫn cứ thế chen chúc nhau tranh mua bằng được. Đúng là không ai thông minh bằng công tử nhà chúng ta cả. Còn nói về đầu óc nhạy bén biết kiếm tiền thì chỉ có công tử nhà ta là đỉnh nhất thôi. Ha ha. Ha ha, Hạ huynh. Công khai xét xử Dương Kiến Nghiệp như thế này liệu có ổn không? Ngộ nhỡ hắn nhất quyết không mở miệng thì sao? Hoặc là kiên quyết không nhận tội thì thế nào? Hắn sẽ khai thôi. Hắn đã bị dồn nén đến sắp phát điên rồi. Theo giao ước ban đầu nhé, các người nhận 1 phần, ta hưởng 8 phần. Ha ha, Hạ huynh. Tối nay chúng ta chơi trò 3 cây đi. Thôi dẹp đi, huynh đúng là biết cách tiêu tiền hộ người khác đây. Nam Cung đại nhân tốt nhất là nên giữ lại chút tiền cưới vợ đi. Hạ Tự Thừa, bản vương không thiếu thốn tiền bạc nên sẽ không chia chắc khoản tiền này với ngươi đâu. Cảm ơn vương gia. An Vương chính là vị vương gia hào phóng nhất mà tôi từng gặp đấy. Hạ Vi Lương này bộ chưa từng thấy tiền bao giờ hay sao? Lọ thuốc kim sang mà bản vương tặng cho hắn, có bỏ ra 5.000 lạng bạc cũng không mua nổi đâu. Vậy mà hắn lại dám bảo An Vương mới là người hào phóng nhất. Vương gia, đây là bệnh đấy. Đã bệnh nhập tâm phế mất rồi.
Ngài đã nảy sinh ý nghĩ không an phận với một nam nhân, lại còn đi ghen tuông với một nam nhân khác nữa chứ. Vương gia, Hạ Vi Lương vốn đâu có biết lọ thuốc kim sang đó là do ngài tặng đâu chứ. Có thích khách, có thích khách. Cả hai người họ lập tức cảnh giác cao độ. Ưng Nhã là ám vệ nên không trực tiếp lao ra ngoài. Trịnh Tuệ võ liền tuốt kiếm xông ra bên ngoài. Vương gia, đã bắt được thích khách rồi. Chính là tên tùy tùng của tặc tử Hạ Vi Lương kia. Ngươi bảo ai là tặc tử hả? Công tử nhà chúng ta mới không phải là tặc tử nhé. Tại sao ngươi lại dám tự tiện xông vào vương phủ? Tại vì đám hộ vệ của vương phủ không chịu cho tôi vào trong. Không cho ngươi vào nghĩa là từ chối cho ngươi bước vào. Gan của ngươi cũng không hề nhỏ đâu. Công tử nhà chúng tôi đã dạy tôi rồi. Chỉ cần bản lĩnh của mình đủ lớn thì kẻ khác sẽ chẳng có quyền gì để từ chối cả. Hiện giờ chẳng qua là do võ công của tôi chưa học đến nơi đến chốn thôi. Lần sau tôi nhất định sẽ không để bị bắt nữa đâu. Đây đúng là kiểu triết lý mà hắn có thể thốt ra được. Tặc tử vẫn cứ là tặc tử. Dạy dỗ ra toàn là những thứ tà môn ngoại đạo gì đâu không. Lần này ngươi đã bị bắt gọn ở đây. Ngươi nghĩ bản vương còn có thể thả ngươi trở về sao? Vương gia, tên thích khách này xử lý thế nào à? Hay là trực tiếp xử đẹp luôn đi? Tốt lắm, ta ghim ngươi rồi đấy. Công tử nhà tôi sai tôi đến đây để tặng vé cho ngài thôi mà. Vương gia, để tôi đi bắt hắn lại. Không cần đâu, hắn của thực chỉ đến để đưa vé thôi. Sao hôm nay Nam Cung đại nhân lại tới đây một mình thế? Hãy đeo gông gỗ vào cho hắn. Các người tính đưa ta đi đâu hả? Ta không đi, ta muốn gặp thái tử. Ta muốn gặp thái tử. Suốt bao nhiêu ngày qua, Dương Kiến Nghiệp từ lâu đã cận kề bờ vực suy sụp rồi. Thứ đáng sợ nhất đối với con người không phải là những màn tra tấn dã man hay ép cung dữ dội, mà là việc ngươi hoàn toàn không thể đoán biết được đối phương rốt cuộc sẽ làm gì ở bước tiếp theo. Ngươi sẽ sớm được gặp thái tử thôi. Đừng nôn nóng làm gì. Ở phía bên kia, thao trường Dương Sơn vô cùng náo nhiệt và đông đúc, tựa như một đại yến tiệc sắp sửa được bắt đầu. Vé của Ninh Tiêu Sách nằm ở ngay chính giữa của hàng ghế đầu tiên. Người ngồi ngay bên cạnh hắn lại chính là thái tử phải mua vé chợ đen mới có thể vào cửa, cùng với đường đệ của Dương Kiến Nghiệp là Dương Tự Chân. Ninh Tiêu Sách rời tầm mắt hướng về phía trung tâm thao trường, nơi dựng một công đường xét xử lâm thời. Hắn nhìn Hạ Vi Lương rồi khẽ cau mày lại. Thật không hiểu nổi một đấng nam nhi, tại sao càng nhìn lại càng thấy giống một cô nương như vậy. Tất nhiên cũng chỉ có dung mạo là tương đồng, chứ cách đối nhân xử thế hay ăn nói thì hoàn toàn không giống chút nào. Nghĩ lại thì tên tặc tử Hạ Vi Lương này quả là cưng chiều bản thân quá mức. Một đấng nam nhi đại trượng phu mà còn che ông che dù, đúng là kỳ quặc ó, chứ ngươi nói chuyện cũng kỳ quặc không kém đấy. Vương gia, tên Hạ tặc tử kia đang nhìn ngài kìa. Hắn thấy mình đến thì có vẻ rất vui mừng. Thế nhưng ngay khắc sau đó, khóe mắt Ninh Tiêu Sách liền nhìn thấy vị thái tử ở bên cạnh, đang không ngừng vẫy tay ra hiệu với Hạ Vi Lương. Khóe miệng Ninh Tiêu Sách vừa định nhếch lên một nụ cười thì đã vội vàng xị xuống. Chắc chắn là hắn đang vui mừng vì nhìn thấy thái tử rồi. Hôm nay là ngày cuối cùng thực hiện nhiệm vụ rồi. Nhiệm vụ đã xem như hoàn thành được một nửa. Ninh Tiêu Sách đã đến rồi. Còn về việc làm sao để ngài ấy vui vẻ trở về, chỉ cần phá xong vụ án này, ép Dương Kiến Nghiệp nhận tội và khai ra danh sách đồng bọn, thì chắc chắn Ninh Tiêu Sách sẽ vui vẻ thôi nhỉ. Không lâu sau đó, xe tù chở Dương Kiến Nghiệp đã tiến vào bên trong. Dương Kiến Nghiệp lúc này trông chẳng còn ra hình thù con người nữa. Suốt dọc đường đi, hắn bị vô số người dân ném trứng thối, rau héo, thậm chí có người còn thẳng tay ném cả món đồ chơi sắc lẹm vào người hắn. Hạ huynh, vừa rồi dọa chết tôi luôn rồi. Không ngờ lại có người ném cả hàng nóng ra nữa chứ. May mắn là tôi đã nhanh tay chụp được. Người ta ném vào người huynh sao? Cái đó thì không. Người kia ném cực kỳ chuẩn xác, cứ nhắm thẳng vào đầu của Dương Kiến Nghiệp mà ném tới. Bắt nếu như tôi không chụp kịp, huynh có biết hậu quả sẽ nghiêm trọng đến mức nào không? Ta biết chứ, thế thì không cần thẩm vấn nữa đúng không? Không phải, thế thì huynh sẽ không còn được gặp tôi nữa đâu. Tôi nhất định sẽ ngất xỉu vì sợ xì dầu mất thôi. Áp giải Dương Kiến Nghiệp lên đây, bắt đầu thẩm vấn thôi. Bản tự thừa cũng có đánh đập ngươi đâu. Ngươi thật là... Bản tự thừa trông có giống hạng người động chân động tay không chứ? Hạ Vi Lương bĩu môi, sau đó tự tay giật miếng rỉa trong miệng của Dương Kiến Nghiệp ra. Đã gỡ xuống rồi. Đúng lúc này, không một ai để ý thấy, ngón tay út của Hạ Vi Lương khẽ búng một cái, một viên thuốc nhỏ li ti đã bay tọt thẳng vào miệng của Dương Kiến Nghiệp. Lâm Môn, đem nước tới cho Dương đại nhân uống một hớp rồi hẳn nói chuyện. Dương Kiến Nghiệp này liệu có chịu nhận tội không đây? Ta thật sự hận không thể lao lên đó ngay bây giờ, tát cho hắn một cú, rồi bồi thêm 50 cú đá nữa. Đúng là đáng ghét tột cùng. Con trai của tam cô nhà tôi và con trai của một vị quan có xảy ra xích mích, chỉ vì nhà tam cô tôi nghèo không có tiền đút lót, mà con trai cô ấy bị phán ngồi tù tận 5 năm trời. Tam cô của tôi tức giận đến mức đổ bệnh ngay tại chỗ, giờ sắp ra đi luôn rồi. Nhìn thấy bộ dạng khốn khổ này của hắn, thật là hả dạ lòng người. Cho dù hắn có ngoan cố không nhận tội,
thì cũng đã phải nếm trải đủ mọi sự nhục nhã rồi. Vì Hạ Tự Thừa này làm việc của thực rất hợp ý ta. Dương Kiến Nghiệp chắc cũng không ngốc đến mức đó đâu. Chỉ cần hắn nhất quyết không nhận, thì đối phương cũng chẳng thể làm gì được hắn cả. Đúng vậy, Dương Kiến Nghiệp là kẻ vô cùng cáo già, chắc chắn sẽ không dễ dàng nhận tội đâu. Dưới công đường kia, Dương Kiến Nghiệp, việc ngươi thăm ông nhận hối lộ hơn 35 vạn 8.000 lạng bạc, liệu có đúng sự thật hay không? Dương Kiến Nghiệp dưới công đường kia, việc ngươi thăm ông nhận hối lộ hơn 35 vạn 8.000 lạng bạc, liệu có đúng sự thật hay không? Không đúng sự thật ư? Tên cầu quan kia, dám ăn bẩn mà không dám nhận à, nhổ vào. Đúng thế, cứ việc chối phăng đi là được. Cứ tiếp tục giữ vững thái độ như vậy là tốt rồi. Ta thấy lần này Visa đã lựa chọn đi theo Thái tử điện hạ rồi. Đúng là dội gáo nước lạnh vào vương gia mà. Không được thì chúng ta lại tìm cho hắn một chức quan khác làm chơi chơi vậy. Vậy cụ thể là người đã nhận hối lộ bao nhiêu? Ai lại đi hỏi cung kiểu đó bao giờ chứ? Hỏi thế thì làm sao người ta chịu khai thật ra cho được. Thực tế hạ quan đã nhận hối lộ hơn 36 vạn 5.300 lạng bạc, 4 căn nhà, 15 gian cửa hàng và 10 dương chân bảo ngọc thạch. Làm sao có thể chứ? Những lời khai chí mạng này sao lại có thể thốt ra từ chính miệng hắn được chứ? Chết tiệt, mình lỡ nhổ nước bọt hơi sớm rồi. Hóa ra tên cầu quan này chối là vì số lượng khai khống kia không đúng thực tế. Bắt thế thì vẫn đáng bị nhổ vào. Ta cũng phải phun một bãi vào hắn mới được, nhổ vào. Dương Kiến Nghiệp rốt cuộc là bị làm sao thế kia? Hắn bị chúng ta rồi sao? Sao lại có thể khai báo một cách rõ ràng và rành mạch đến thế chứ? Ngay cả việc nhận hối lộ 100 cân đào để đem về cho heo ăn mà cũng tự mình khai ra hết sạch xanh thế kia. Nam Cung Ngự và Lâm Môn cùng những người khác cũng không khỏi trợn mắt ngoác mồm nhìn Dương Kiến Nghiệp đầy kinh ngạc, sau đó lại chuyển rời ánh mắt tràn ngập sự hoài nghi sang phía Hạ Vi Lương ớ, chưa bình tĩnh nào, đừng hoảng hốt, chỉ là chuyện nhỏ thôi mà, đừng lỡ đem lòng yêu ta, không có kết quả đâu. Thế nào, Cầu Xính, viên chi vô bất ngôn đan này của ta dùng quá đỉnh đúng không? Chuẩn bài luôn, quá đỉnh, nhị cầu của thực rất xứng đáng được tên Dương đấy. Không ngờ món bảo bối này lại hiệu quả đến như thế. Ngươi mau tranh thủ hỏi tiếp đi, viên đan dược này chỉ có tác dụng trong vòng 5 câu hỏi thôi đấy. Ký chủ vừa rồi đã hỏi hết 2 câu rồi. Bây giờ chỉ còn lại đúng 3 câu hỏi để bắt hắn khai thật thôi. Cái gì cơ? Nhị cẩu, ngươi đúng là của tạ vàng của ta mà. Sao không chịu nói sớm cho ta biết hả? Còn lãng phí mất một câu hỏi đầu tiên để ra vẻ ta đây nữa chứ. Sớm biết thế câu đầu tiên ta đã đi thẳng vào vấn đề hỏi ngay là hắn đã nhận hối lộ như cái gì rồi. Nhưng ký chủ có thèm hỏi câu đó đâu. Hơn nữa, viên chi vô bất ngôn đan này chỉ có thể sử dụng một lần duy nhất trên một đối tượng thôi. Hãy nắm chắc lấy cơ hội này đi nhé Cầu Xính. Hắn biết phải làm thế nào để trong vòng 3 câu hỏi ngắn ngủi có thể khiến Dương Kiến Nghiệp tự động khai ra danh sách 10 đồng phạm đây. Yêu cầu tiên quyết của chi vô bất ngôn đan chính là ký chủ bắt buộc phải đưa ra câu hỏi dưới dạng nghi vấn thì đối phương mới chịu ngoan ngoãn khai báo thật lòng. Đây không phải là những lời ta tự muốn nói, không phải ta muốn nói đâu, ta bị chúng ta mất rồi. Câm miệng, bản tự thừa chưa hề hỏi ngươi, không được tự ý lên tiếng bậy bạ. Mau đi bịt miệng hắn lại cho ta. Dương Kiến Nghiệp, tiếp theo đây bản quan hỏi câu nào? Ngươi chỉ được trả lời đúng câu này. Nếu bản quan không đặt câu hỏi, ngươi tuyệt đối không được tự tiện lên tiếng. Đã rõ chưa? Được rồi, nếu ngươi đã hiểu rõ, bản quan cũng không thèm vòng vào tam quốc với ngươi nữa, mà sẽ trực tiếp hỏi thẳng ngươi luôn đây. Hắn đang lắc đầu lia lịa kia kìa, các người không thấy sao? Bây giờ ngươi hãy đưa mắt nhìn khắp hàng ghế khán giả đằng kia. Rốt cuộc có tổng cộng bao nhiêu người đã từng đút lót cho ngươi? Mau tháo miếng rẻ bịt miệng của hắn xuống. Ánh mắt của Dương Kiến Nghiệp lúc này hoàn toàn mất đi sự kiểm soát, bắt đầu lia qua từng người một trong số tất cả các vị quan viên đang có mặt tại hiện trường. Một lát sau, Dương Kiến Nghiệp thu hồi tầm mắt lại, rồi buột miệng trả lời câu hỏi một cách không tự chủ. 15 người. Phong tỏa toàn bộ hiện trường. Trước khi vụ án này được xét xử xong xuôi, tuyệt đối không được phép cho bất kỳ ai rời khỏi đây. Hắn rốt cuộc là đã dùng thủ thuật gì để làm được việc này vậy? Quá đỉnh, visa của chúng ta đúng là siêu cấp lợi hại luôn. Trên đời này sao lại có thể tồn tại một nam nhân hoàn hảo đến thế chứ? Vừa có dung mạo xuất chúng lại vừa tài hoa xuất chúng thế này. Đúng vậy, quả thực là cực phẩm nam thần 500 năm mới xuất hiện một lần. An Vương, thao trường đã thực sự được phong tỏa hoàn toàn chưa? Chắc chắn rồi. Tên của bọn họ rốt cuộc là gì? Khuôn miệng của Dương Kiến Nghiệp bắt đầu mất kiểm soát mà mấp máy liên tục. Từng cái tên một thi nhau tuôn ra xối xả từ miệng của Dương Kiến Nghiệp. Dương Kiến Nghiệp, ngươi đừng có mà ăn nói sằng bậy, ngươi ngậm máu phun người. Bản quan vốn dĩ không hề quen biết ngươi. Những lời này của ngươi hoàn toàn là bịa đặt vô căn cứ. Không thể tin được, tuyệt đối không thể tin được. Đường đệ của hắn là Dương Tự Chân cũng đã nhanh chóng nhận thấy có điều không ổn. Ánh mắt và khẩu hình miệng của Đường ca hắn dường như đang hoàn toàn bất nhất. Hạ Tự Thừa, người rốt cuộc đã giở trò gì với Dương đại nhân rồi? Thế nhưng hàng ghế khán giả lúc này đã hoàn toàn hỗn loạn và ồn ào như vỡ tổ, âm thanh vô cùng hỗn tạp, thế nên căn bản không một ai có thể nghe thấy lời hét lớn của Dương Tự Chân cả. Dương Tự Chân giương cổ giáo giác nhìn xung quanh để tìm cứu binh giúp đỡ. Hạ Thiếu Khanh, Hạ Thiếu Khanh. Thế nhưng Hạ Kiêu Dương lúc này trên gương mặt đã bị bôi đầy một lớp nhọ nồi đen kịt, nhìn qua một cái là biết ngay vừa mới bôi bẩn từ dưới đất lên rồi. Dương Tự Chân lập tức hiểu ngay ra vấn đề.
Hạ Kiêu Dương làm vậy là để tránh cho Dương Kiến Nghiệp có thể nhận ra diện mạo của mình. Y cũng vội vàng muốn cúi xuống bốc một vốc bùn đất dưới đất bôi lên mặt, thế nhưng đã quá muộn rồi. Dương Kiến Nghiệp từ lâu đã dõng dạc xướng tên của Y lên mất rồi. Phen này xong đời thật rồi. Hạ Thiếu Khanh, ngài mau nghĩ cách gì giúp chúng ta đi chứ? Chúng ta bây giờ đã là châu chấu buộc chung một sợi dây rồi. Dương đại nhân, hãy mau đi cầu cứu thái tử đi. Thái tử điện hạ nhất định sẽ ra tay cứu mạng các người thôi. Hem, ngươi là ai? Thái tử điện hạ, hạ quan là đường đệ của Dương Kiến Nghiệp, Dương Tự Chân. Hiện đang giữ chức hộ bộ thị lang ạ. Có chuyện gì sao? Tìm ta có việc gì hả? Thái tử điện hạ, xin ngài hãy cứu lấy hạ quan và Đường huynh với. Các ngươi cả gan tham ông nhận hối lộ, xem thường vương pháp, tội ác tay trời đáng phải chịu phạt. Cầu xin ta cũng vô ích thôi, cút ngay.